thì ok, em sẵn sàng cạnh tranh với bạn ấy và sẵn sàng chỉ thẳng mặt là nhạc tao hay hơn. Mày có thể ghét Logi khi nhạc tao quá mới, nhưng đố mày ghét được Nguyễn Hoàng Long khi gặp tao ngoài đời. Sau khi mà mình xong xuôi những cái bài nhạc của mình và mình đi ra ngoài thì mình lại là người bình thường. Bây giờ mày viết một verse rap anh cho mày 5 triệu. Chết cha mình nghiện làm nhạc mất rồi. Tao ghét những sự dập khuôn và một khi tao thấy nó là tao phải ra đập luôn. Và một khi tao ăn pizza thì chắc chắn tao phải ngồi cạnh một em diva. Chào mừng mọi người đã trở lại với Backseat, một chương trình của Vietcetera. Mình là Uy Lê, host của Backseat. Và như mọi khi thì chúng ta sẽ cùng nhau đi trên một cái chuyến hành trình với một cái vị khách mời, một người làm nhạc, và mình khám phá cái tư duy của họ trên cái chuyến xe này. Thì hôm nay người làm nhạc mà chúng ta mời tới đây, một người mà Uy rất là ngưỡng mộ, đó là rapper Logi. Xin chào Logi. Hello. Chào anh. Ok, xin mời Logi giới thiệu một chút với tất cả những khán thính giả của Vietcetera. Logi. Các bạn biết là ai rồi đấy. Ok, you know who I am. Ok, thì thực ra là ở cái chương trình Backseat thì chúng ta sẽ luôn luôn ngồi ở đằng sau xe và mình nói chuyện một chút về cái con đường, về cái suy nghĩ của một người làm nhạc. Thì thực ra Uy biết là Logi chắc là cái từ mà mọi người sẽ nghĩ về Logi nhiều nhất chắc là từ lạ. Hoặc là một biệt danh của Logi, một biệt danh khác là Long Lú. Tại vì có vẻ là những cái thứ mà Logi làm nó luôn luôn làm cho mọi người ngạc nhiên, bất ngờ và có thể là hơi lú một chút. Thì chắc là Logi nghĩ sao về cái câu nói này? Em thấy cũng lú phết. Tại là em thích làm những cái gì mà nó khó đoán ở trong nghệ thuật. Nên nói chung là bình thường mình hay muốn tạo ra những cái cảm giác kiểu bất ngờ cho người ta thì chắc chắn mình phải làm một cái gì đấy nó khó đoán rồi. Đó thì khi mà nhiều khi em nghĩ ra những cái ý tưởng nó cũng kiểu em nghĩ ra em cũng thấy nó khó đoán với cả chính bản thân mình, nên là đâm ra nhiều khi em cũng nhận ra em cũng khá là lú, kiểu em cũng đã tự gây lú cho bản thân mình rất là nhiều lần. Ok. Thì hôm nay để mình cùng khám phá xem là những cái suy nghĩ của Long Lú sẽ làm cho mọi người lú đến đâu nha. Thì trước hết thì chắc là Uy xin phép được cảm ơn nhà tài trợ của chương trình ngày hôm nay, đó là Pizza Hut, với một cái chiến dịch đó là vị ngon phố phường, mang những cái món rất là street style đến với lại mainstream và giúp cho mọi người trải nghiệm đồ ăn Việt một cách là hết ý, thật là như ý. Như ý á mọi người, ý chơi chữ. Ok, thì cảm ơn nhà tài trợ Pizza Hut rất là nhiều. Thì cái câu hỏi đầu tiên mà Uy sẽ muốn dành cho Logi là một câu hỏi mà Uy luôn luôn hỏi những khách mời ở Backseat. Đó là trên một chuyến xe như thế này thì thường là Logi sẽ chọn cái vị trí driver, đó là người lái xe, hay là vị trí shotgun ngay bên cạnh driver, hay là sẽ thích ngồi ở Backseat, đó là ghế sau? Em sẽ ngồi shotgun. Lý do? Tại vì là em muốn biết là mình đang đi ở đoạn đường như thế nào, đang rẽ hướng như thế nào và có những cái góc ra sao. Nói chung là luôn luôn muốn biết là mình đang đi đâu về đâu. Ok. Và muốn được kiểm soát tình hình. Ok. Đó, thì em sẽ luôn luôn chọn shotgun. Còn nếu mà em đi một mình để enjoy thì tất nhiên là em sẽ luôn luôn chọn lái rồi. Tức là dù gì đi nữa cũng phải là đằng trước, đúng không? Đúng rồi. Cũng phải có một chút xíu cái sự điều khiển với cái chuyến xe mình đang đi. Có một cái gọi là gì ta, một cái stereotype, một cái hình mẫu rất là thường thấy ở rapper là rapper thì hay rap về xe hơi. Đúng rồi. Thì nhưng mà có vẻ tại vì Uy nhớ là có một câu của Logi trong một bài rap là tôi rap về những cái thứ mọi người không rap. Thì với Logi thì Logi sẽ rap về những thứ gì? Gọi là câu đấy nó không chính xác hoàn toàn 100%. Ý cụ thể của em là em không muốn rap về những thứ mọi người hay rap theo cái cách mà nó rất là dập khuôn. Em luôn luôn muốn rap nó theo cách của em và với những cái sự quan sát với cả kết hợp của em để rap về thứ mà mọi người hay rap. Đó. Ok. Thì ok, nếu mà nói về cái điểm bắt đầu đi của Logi đi, thực ra là cái thứ làm cho anh lú nhất, trước đó vì đã từng thấy Logi ở một cái vai trò khác, đó là một dancer trước đó khá lâu, và mình đã thấy một cái video, sau đó tự nhiên mình kiểu khoan, cái bạn này là cái bạn này, hai người này là một.
ủa lú vậy. Thì chắc là Logi có thể kể một chút về cái điểm bắt đầu của mình, tạm gọi là với hip hop vậy, là nhảy đúng không, là cái việc twerking hả? Cutting, Clubbing, thì cái bắt đầu của Logi với cái bộ môn đó như thế nào? Lớp 7 em bắt đầu tập nhảy hip hop, xong đồng thời em tập cả cutting. Cutting thì vẫn là thuộc hip hop nhưng mà ít người theo hơn. I think nó là như vậy. Đỉnh. Đó, thì là lên đại học năm 2016 là năm nhất, thì là em mới muốn nghỉ dạy gia sư tiếng Anh. Em muốn vừa kiếm tiền vừa làm cái gì đấy và mình thích. Thì em muốn mở rộng cái bộ môn clubbing đấy đến các bạn ở trong Hà Nội bằng cách là bán găng. Nhưng mà thì bán găng thì mới có tiền, nhưng mà đang không có ai mua găng thì mình phải đi dạy thôi, dạy người ta biết chơi xong găng cho người ta. Đúng. Đó, thì lúc đấy em làm thành một cái cộng đồng chơi găng tay đèn led. Và cái bộ môn clubbing đấy thì nó lại là bên văn hóa của nhạc EDM, lễ hội, festival các thứ. Thì hồi đấy EDM ở Việt Nam nó đang rất là thịnh. Và rất nhiều người theo, nên là cái bộ môn đấy đồng thời nó song song nó được nhiều người tham gia cùng. Thì em trở thành người đầu tiên phát triển cái cộng đồng clubbing ở Việt Nam. Thế là từ lúc đó trở đi thì con đường cũng khá nhiều bộ môn khác là Long thích thử đúng không? Vâng, em có nghĩa là trong cái thời gian làm clubbing đấy thì em vẫn phải song song kết hợp với nhảy hip hop. Em vẫn hoạt động ở trong nhóm nhảy của em vẫn tự tạo ra cộng đồng riêng của em. Xong đồng thời thì em vẫn học ở trên trường. Tiền kiếm từ clubbing không đủ với một sinh viên năm 2 thì em vẫn tiếp tục đi dạy tiếng Anh. Thì lúc đấy em có ý định học thêm mảng dịch thuật các thứ, tại vì trước khi em lên đại học thì em khá là muốn làm dịch thuật, nhưng mà sau đó thì em bỏ. Em tiếp tục em làm nghệ thuật. Thì mãi đến về sau, khi mà công việc clubbing của em nó bắt đầu thành một cái công việc mà gọi là thu nhập ổn định so với các bạn mới ra trường rồi, thì tự nhiên lại có một bên bảo em là bây giờ mày viết một verse rap anh cho mày 5 triệu. Ôi viết một verse rap lại được 5 triệu, sướng quá. Thế là em viết xong rồi đi quay xong thì bùm, tự nhiên bài đấy nó nổi thành Thủ Đô Cypher. Từ lúc đấy là các bên nhãn hàng họ mới bắt đầu book em nhiều hơn. Và sau đó thì cùng cái thời gian đấy thì em lại nhận ra chết cha mình nghiện làm nhạc mất rồi. Là lại đồng thời làm thêm một thứ nữa trong rất nhiều thứ. Kiểu như vậy. Như vậy là không hề có một cái ý định trước nào mà nó chỉ xảy ra thôi. Đúng rồi. Thì từ đầu trong lúc mà em còn đang nhảy và em còn đang hoạt động clubbing, em đã kiểu đặt cái tên Logi ra để em không muốn ai biết là em đang rap. Mà lúc đấy đã bắt đầu nhen nhóm là mình bắt đầu là nghiện làm nhạc rồi đấy, là kiểu như thế. Sau đó thì tất cả những bài nhạc rap của em đều up lên kênh kiểu rap nhà làm này, xong up nhờ lên Facebook của anh bạn của em để không ai biết là em rap cả. Chỉ quái nào mấy bài đấy nó vẫn nổi, mình cũng chịu thôi. Đây là một cái khoảnh khắc mà mình nghĩ là chắc là nghề chọn người đúng không? Nghề chọn người. Nói về cái tên chút xíu đi, Logi vừa mới nói là cái tên đó mới đầu chỉ được đặt ra để mọi người không biết là Long rap, nhưng mà nó có một cái ý niệm gì ở trong cái chữ Logi đó? Thì hồi đầu em hay giải thích là Logi là viết kiểu tiếng Anh của chữ Long. Thì là bỏ chữ N đi đọc thành Logi, xong thêm chữ W vào đọc cho chuẩn. Đó, nhưng mà lúc mà em nghĩ ra tên đấy thì hồi đấy nói chung là mình cũng đang vừa bắt đầu làm nhạc, mình lại thấy mình lại có rất nhiều ý tưởng hay mà người khác lại chưa làm. Thì em thấy Logi có thể viết tắt cho một từ như kiểu low key genius, kiểu như vậy. Và hồi đấy mình thực sự nghĩ mình cũng là thiên tài đấy. Đến bây giờ làm nghề nhiều rồi thì mới nhận ra là cũng có rất nhiều người giỏi, mình cũng chả thiên tài đến mức đấy. Mình chỉ là một người thích làm nhạc thôi. Ok. Nhưng mà thực ra nếu với tư cách là một người nhìn từ ngoài vào thôi thì ý thấy đúng mà, ý là Logi đang làm rất là nhiều cái thứ mà nó tạm dùng một cái từ là con nhà người ta ấy, là thấy cái gì làm cũng được. Không phải đâu anh ơi. Có vẻ vậy từ phía Uy, và Uy cũng là người hay tự đùa là mình là con nhà người ta, nhưng mà xung quanh thì nhiều người giỏi quá, căng quá. Thì nhắc tới rap nhà làm và Logi hay bây giờ thì rất là hay đăng tải ở trên trang rap nhà làm và một kênh khác nữa là nhà hóa học Đống Đa. Thì hai cái tên này, hai cái nhóm này xuất phát nó từ đâu? Và hai cái danh xưng này thì có cái sự khác nhau gì giữa hai cái khẩu vị được mang đến từ những bài ở trên rap nhà làm và những bài ở trên kênh nhà hóa học Đống Đa?
Rap Nhà Làm là kênh YouTube để chuyên up nhạc của nhóm bọn em. Màu chính của nó thì nó luôn luôn mang màu kiểu thân thiện này, sáng này. Nó mix với một chút hip hop nhưng mà nó mix nhiều hơn với các yếu tố đường phố của cuộc sống Hà Nội bọn em. Đó. Còn Nhà Hóa học Đống Đa thì cũng là những thành viên Rap Nhà Làm nhưng mà bọn em muốn làm những thể loại nhạc rap nó gần với hip hop Mỹ hơn. Vẫn có mix với yếu tố Việt Nam trong đấy nhưng mà nó hơi giống như kiểu bọn em muốn được làm cái gốc mà mình bắt đầu ấy, kiểu như vậy. Thì Rap Nhà Làm là cái chỗ em đặt tên là Rap Nhà Làm vì lúc mà em bắt đầu làm nhạc với một anh bạn của em thì em thường đến nhà anh ấy. Anh ấy có cái mic chắc là khoảng 800-900 nghìn đó, và cắm vào cái laptop đời 2K mấy. Xong thì trước khi mỗi lần em đến thì em toàn đến buổi trưa, thế là phải ăn trưa với ở nhà anh ấy, ăn trưa với các bác gái nấu cơm rất là ngon. Ăn cơm xong thì bắt đầu lên anh em nói chuyện một lúc lâu, xong mới bắt đầu vào thu nhạc xong thì ông anh bắt đầu ngồi mix master luôn cho em. Xong em nghe xong em bắt đầu ui hay thế. Xong bắt đầu nằm chill rồi ra sầu cây mua bim các thứ về ăn nói chuyện tiếp về nhạc. Thì lúc đấy chắc chắn nó là Rap Nhà Làm rồi. Đó, về sau thì đến lúc mà sang Nhà Hóa học Đống Đa thì là bọn em muốn làm nhạc hip hop hẳn. Tại vì là nhỡ mình làm nhạc Rap Nhà Làm nhiều quá, người ta cứ nghĩ là mình là những cái người rất là đơn giản mộc mạc và cute, nhưng mà thực chất cái gốc của mình thì mình làm vẫn là hip hop. Ok. Vậy thì nếu mà nói về, tại vì có vẻ là cái chất liệu của Rap Nhà Làm nó sẽ là những thứ rất là phố phường, rất là bình dân, gần gũi. Nhưng mà những chất liệu của Nhà Hóa học Đống Đa có thể là nó sẽ hơi quốc tế hơn, đúng không? Vậy thì những cái cảm hứng cho hai cái nguồn cảm hứng đó của Logi nó sẽ đến từ đâu? Như em vừa nói đấy thì nhạc Rap Nhà Làm thì nó là âm thanh của hip hop. Nhưng mà những cái chủ đề mình viết là những cái chủ đề mà mình thấy hàng ngày, và những cái văn mình dùng cũng tập trung vào những cái văn mình nói chuyện với nhau hàng ngày. Ở Hà Nội cũng có những cái từ lóng riêng, cũng có những cái cách mình truyền đạt riêng, cũng có những cái trò đùa riêng của mỗi người, hay là cũng có những cái insight riêng về quần áo hay là về bạn bè, về kiểu yêu đương các thứ. Đó, thì bọn em cho tất cả những cái thứ đấy vào kiểu Rap Nhà Làm. Còn Nhà Hóa học Đống Đa thì nó sẽ mang hướng rap Mỹ hơn, thì em sẽ tập trung vào cái cách viết rap của người Mỹ mà nó đang thịnh hành. Và sau đó thì em sẽ lồng những cái chất liệu của Việt Nam vào trong đấy. Thì nó giống như kiểu nhạc rap Mỹ phiên bản tiếng Việt, kiểu như vậy. Ok. Logi có thể chia sẻ thêm một tí về cái chất đó không? Cái chất mà mình đang tạm dùng từ là cái chất liệu giống hip hop Mỹ á, thì nó sẽ có những cái yếu tố nào? Hip hop Mỹ nó rất là đa dạng, nhưng mà em thì thường thấy là trong hip hop Mỹ sẽ có một vài yếu tố chính. Như thứ nhất là yếu tố nó rất là đường phố, hay là nói trắng ra thì nó là hơi ổ chuột một tí. Đó. Yếu tố thứ hai là nó rất là thô. Là nó thô và nó thẳng, nó như thế nào mọi người nói toẹt ra là như thế. Yếu tố thứ ba là mọi người rất là tự tin, kiểu mọi người có rap về việc mình buồn này, hay là việc mình vui này, hay là việc mình ghét cái gì, thích cái gì, mọi người cũng đều nói nó rất là tự tin. Và cái tôi của họ rất là cao, là lúc nào đầu cũng phải ngẩng cao, kiểu như vậy. Và lúc nào cũng ở trong tâm thế là mình giỏi hơn những người khác. Nó rất là cạnh tranh. Đó, thì đấy là cái tinh thần hip hop Mỹ mà em thường thấy. Ok, hôm nay mình học được một chút xíu về về hai cái thể loại đó. Vậy thì bây giờ mình đã học rồi thì chắc là mình thực hành đi ha. Mình sẽ thực hành, mình đến với một cái phần mình gọi là Backseat Challenge, đó là thử thách ghế sau. Thì thử thách này thì chủ yếu là cho Logi tỏa sáng và cho Ile vui. Em nhắc bài cho. Ok, thì mời mọi người sẽ đến với Backseat Challenge ngày hôm nay. Ok, rồi thì bây giờ trước khi mình bắt đầu với Backseat Challenge thì mình có một phần quà. Đó là một chiếc pizza để mình có thể lấy cảm hứng mọi người. Mình nói chung là có thực mới vực được đạo, đúng không? Thì xin mời Logi, mình sẽ ăn một chiếc pizza pate và lạp xưởng. Một cái món pizza rất là được truyền cảm hứng từ street food. Ngon nhỉ? Ngon quá. Đây là một cái video của các bạn. Đó là bây giờ ăn là lát hồi là quên lời luôn á. Chúng ta trở lại với Backseat Challenge cùng với Ile và Logi. Đang rất áp lực mọi người. Rất thư giãn. Rất áp lực là đang ngồi kế một
gọi là gì ta, con nhà người ta rap. Thì hôm nay á, thì như mọi người cũng thấy á, là mình sẽ có những cái từ khóa và hai rapper chúng ta sẽ bóc mỗi người 3 từ khóa. Thì hôm nay mình chơi một cái trò là mình sẽ rap nối tiếp với nhau. Mình sẽ có một cái beat, hai người sẽ lần lượt rap qua đáp lại, mà đảm bảo là mình có được cái từ khóa mình đã bóc được. Và đặc biệt là mọi người rap thì mình không có được rất nhịp, đúng không mọi người? Mình càng phải có vần, mình phải có ý có tứ một chút. Thì mọi người cũng sẽ biết đây là một cái phần challenge rất là hay để mình được xem Logi thể hiện tài năng, và rất là vui để mình được xem Uy Lê thất bại và rất cố gắng. Yeah. Lên anh. Ok, và hình phạt của chúng ta thì mọi người thấy có một cái búa ở đây. Thì người nào rớt nhịp thì người đó sẽ bị ăn búa. Ok, mình tạm ứng trước một vài cú để mình đoán trước cái kết quả. Ok, bây giờ mời Logi bóc trước đi. Bóc trước một từ khóa. Đèn nhào bột, một từ khóa không hề tài trợ. Ok, bây giờ Uy sẽ bóc một từ. Rồi, hảo hạn. Khó thế. Rồi, xin mời Logi bóc từ tiếp. Con hẻm nhỏ. Khó. Chết. Rồi, bây giờ Uy sẽ bóc từ thứ hai. Ngẫu hứng. Bạn từ khó không vậy mọi người? Sao mọi người ác vậy? Ngược rồi. Pate. Pate, ok. Rồi, từ cuối cùng của Uy sẽ là lò nướng. Ok, bây giờ 3 từ khóa của Uy Lê sẽ là ngẫu hứng, hảo hạn với lại lò nướng. Khó. Ok, 3 từ khóa của Logi là nhào bột, pate và con hẻm nhỏ. Ok, rồi chúng ta sẽ xem coi cái thử thách này đi tới đâu. Hai người sẽ phải nối tiếp nhau rap, và nếu mà ai rớt thì sẽ bị đánh. Sẵn sàng. Tao tỉnh không phê, ngồi cạnh anh Uy Lê, khói lên cao như nhào bột. Nếu hút thuốc lá 10 sẽ bằng hút thuốc lào 1. Ok, anh phải rap ngẫu hứng, anh không biết nói gì, anh phải tìm chỗ đứng, anh không biết nói gì thì anh sẽ nói ok. Nếu mà anh nói ok nhiều thì nó oh yeah. Ok, tao lại ngồi ở Hà Nội và uống cốc cà phê xong nghe nhạc Kanye, trên tay ăn bánh mì pate. Wow, đúng là một rapper. Bây giờ anh rap cái gì cho nó ok. Mỗi lần anh bí lời anh lại nói ok. Anh không biết nói gì. Oh no. Bây giờ anh phải rap với một rapper rất hảo hạng, mà em biết gì em phải nhắc bài anh. Không có gì phải bảo bạn. Khó quá. Cuộc sống của tao đã bắt đầu từ những con đường rất là nghèo khổ. Wow. Có đoạn câu chuyện nữa. Sinh ra trong con hẻm nhỏ, sống một cuộc sống nghèo khó, từng bị vứt vào trong xó, nhưng bây giờ tao lên đỉnh bỏ qua bọn hèn đó. Không biết gì lò nướng. Ok. Giò nướng, hàu nướng. Rồi ok, xứng đáng bị đánh. Ok, đó là track đầu tiên của Uy Lê phía trước này. Ok, tôi đã rất cố gắng mọi người. Tôi đã rất cố gắng đúng không mọi người? Phải thấy được cái tinh thần đó. Yes, ok, và Uy Lê đã làm được 1 từ khóa rưỡi. Và Logi đã, như mọi người biết, đó là rapper, cho nên bạn đã rap được 3 từ khóa. Rồi, bây giờ mình vẫn còn 3 từ khóa ở đây. Logi có muốn làm nốt không? Được. Ok. Em có thể làm này. 3 từ khóa là pizza, lạp xưởng, rập khuôn. Ok. Rồi, bây giờ Uy không chơi, nhưng mà Uy sẽ được quyền đánh nếu mà Logi rớt, tại vì nếu mà rapper mà rớt thì kỳ đúng không mọi người? Cho nên mình canh sẵn nha. Ok. Có thần chết standby. Ok, rồi sẵn sàng chưa? Ok anh. Rồi, xin mời beat. Xin chào các bạn. Lại là một con beat buồn. Ok. Yeah. Shout out Logi. Shout out chính bản thân mình. Tao ghét những sự dập khuôn, và một khi tao thấy nó là tao phải ra đập luôn. Và một khi tao ăn pizza thì chắc chắn tao phải ngồi cạnh một em diva. Sống healthy và uống la vi, không bao giờ hút shisha. Tao quen một cô
gái và cô ấy luôn bảo là anh phải đi ra. Và tao rất buồn, không thể nào quên ngày mưa đấy. Ngày đấy em bỏ anh đi và anh không thể nhớ lại. Và tại sao em lại nói những lời sai trái? Và tình cảm chúng ta chắc chắn sẽ khó phai. Phần tiếp theo là gì nhở? Anh ngồi như nhạc trưởng, không biết phần tiếp theo là gì. Nhưng nó là lạp xưởng. Wow. Anh cũng tệ luôn. Anh chơi con vần này kiểu bạc nhựa nên anh rất buồn luôn. Yeah. Oh my god. Ok. Quên ngồi cái diva, xin lỗi. Vừa ăn pizza. Ok, đó. Cảm ơn Logi rất nhiều. Yeah, một tràng vỗ tay mặc dù đây không có ai cả. Vừa rồi thì nói chung là trở lại một câu chuyện là Uy rất là ngưỡng mộ cái khả năng của Logi. Và rõ ràng là chúng ta thấy được cái khả năng đó trong một tích tắc rất nhanh mà 3 từ khóa biến thành một cái bài rap, có thể là một bài hit luôn. Ok, thì chắc là đến cái phần này thì Uy và Uy nghĩ là tất cả mọi người đang nghe cũng sẽ muốn bắt đầu tìm hiểu, mình dùng từ là sâu thêm về cái tư duy trong việc làm nhạc của Logi. Thì chắc là câu hỏi thứ nhất đi, ngay tại từ cái tên, cả từ cái tên là Logi, có một cái cảm giác của Uy là mọi thứ Logi làm rất là understated, rất là dùng từ là low key hả? Nó không quá ồn ào, nó không đòi hỏi một cái sự chú ý từ ai. Giống như là Uy nhớ một cái câu là của Logi trong một bài là tao đi một bên còn lại bên kia đường đua. Đúng không? Thì tất cả những cái màu low key đó nó có phải là một cái thứ mà từ đầu Logi xác định cho mình là mình sẽ luôn luôn làm những cái chất đó, những cái kiểu rất là không cần ai định nghĩa nó là gì, không cần biết là mọi người trông đợi cái gì từ mình cứ làm cái thứ mình tin và mình không cần phải quảng bá nó quá nhiều. Em sẽ làm nó rõ hơn. Trong câu hỏi của anh thì thứ nhất đấy là cái low key mà em muốn nó là tính của em. Là em rất ưa không gian riêng. Là thì cái không gian riêng của em không chỉ đơn giản là em muốn một mình trong phòng hay một mình làm việc hay một mình ở nhà. Nó còn là kiểu cả cái không gian mà ví dụ như con đường mình đi, ví dụ như mọi người hay làm cái này, mình muốn không gian riêng, mình ở nhà mình làm cái này cơ. Kiểu như đấy cũng là không gian riêng. Kể cả khi mà ra đường các thứ mà có nhiều người nhận ra, em cũng rất cần không gian riêng. Và nếu mà các bạn mà có nhận ra em hay muốn tiếp cận em cũng sẽ rất cần các bạn ấy phải từ từ. Chứ các bạn không thể nhảy sổ vào xong kiểu anh Logi cho em xin lỗi. Thì lúc đấy cái tính low key của em, cái tính mà cần không gian riêng của em nó sẽ bị khó chịu. Đó. Thì thứ nhất đấy là tính của em sẵn rồi. Thứ hai là về cái việc là và làm việc mình thích hay là làm cái mà người khác thích, thì thực ra thì em sẽ luôn luôn ở giữa. Nó hơi nghiêng hơn về cái việc là làm mình thích hơn. Nhưng mà sau khi em chọn làm cái thứ mình thích thì em sẽ chọn là thay đổi một vài yếu tố và chi tiết nhỏ để cho mọi người cũng có thể cảm thấy thích nó. Thì đấy là cái mà em muốn. Nhưng mà rõ ràng là mặc dù gọi là cái màu low key đó thì ở trong đó nó vẫn có rất là nhiều cái chất, nhiều cái màu khác nhau, đúng không? Và Uy nghĩ cái đó cũng là một cái mà tất cả các fan của Logi đều thấy là có rất nhiều kiểu rap, có rất nhiều cái gọi là style, phong cách, nhiều cái groove khác nhau. Và tôi phải chia nó ra vì nó quá nhiều gu. Thì không biết là đây cũng có phải là một cái ý đồ của Logi hay không, là luôn luôn làm một cái mới và không bao giờ lặp lại mình. Em nghe rất nhiều thể loại nhạc và em rất mê làm nhạc. Và như kiểu em luôn luôn có cảm giác là mình muốn làm tất cả loại nhạc trên đời mà mình có thể làm được ấy. Đó, và cho đến bây giờ nó vẫn là cái cảm giác nó như kiểu bị nghiện ấy, mình không thể bỏ được. Nghĩa là kiểu cứ nghe bài này xong thấy hay, mình cũng muốn làm bài này, nghe bài này xong mình cũng muốn làm bài này. Nhưng mà kiểu thời gian của mình có hạn thì mình vẫn phải tập trung vào từng bài mà mình làm một. Thì khi mà em tập trung vào mỗi một bài thì nó như là một cái thử thách mới hoàn toàn ấy. Như kiểu mỗi tháng em ra một bài thì mỗi tháng em phải làm với một cái bài nó mới toanh. Và nó có những cái khó mà em chưa gặp bao giờ. Em lại phải tập xử lý nó. Và mỗi lần xong như thế thì em đều rất là mệt, em bị burnout. Tại vì ví dụ như là bài Càng Cua, đấy nghe nó rất mới, nhưng mà trong lúc đấy nó sẽ rất khó trong cái đoạn xử lý về chất lượng âm thanh này, hay là về lời viết, hay là về MV các thứ. Làm sao thì mình rất mệt, và khi nghĩ lại mình sẽ làm thêm một bài giống bài Càng Cua thì cảm giác là mình không đủ sẵn sàng nữa, mình muốn làm một cái bài khác để cảm giác nó tươi mới hơn. Cái bài đó cũng là một bài mà Uy rất là ấn tượng.
thực ra có một cái chiều ý kiến như thế này khi mà nói về nhạc rap đi. Thì dĩ nhiên là chúng ta biết là nhạc rap nó rất là đời, nó sẽ có rất là nhiều cái mảng khác nhau của đời như chúng ta đã nói, ví dụ như là những cái vần cũng là một mảng của đời. Thì không biết là Logi nghĩ sao về việc là cũng có nhiều người nói là có nên tạo ra những cái sản phẩm tạm gọi là rap văn hóa hay không, nó bị xàm quá, nó bị nó không có một cái mục tiêu gì rõ ràng, nó chỉ giải trí thôi, thì lúc đó thì Logi nghĩ sao về cái ý kiến đó? Trước khi trả lời câu đấy thì em muốn phổ cập trước một chút là nhạc hip hop mà em làm thì vốn nó là nhạc rất là đa dạng. Nó có những cái bài nó rất là thâm sâu, đấy, có những bài cũng rất là ý nghĩa, nhưng mà có những cái bài mà nó phục vụ cho cộng đồng người da đen ở đó để họ tiệc tùng này, họ nhảy này, họ hát theo, họ kiểu kết nối với nhau. Thì những bài hát đấy thì đa số nó đều không phải những cái bài hát mà nó quá là nghiêm túc hay là đầu tư ý nghĩa về mặt lời nhạc. Tại vì là em đã nghe rất nhiều bài rap Mỹ mà kiểu câu chuyện của nó chỉ đơn giản là tao đi trên đường và tao mua một cái mũ, xong cái mũ đấy nó còn $5 ấy. Tao được mua mũ rẻ ấy. Nhưng mà vì nghe nó rất là bắt tai này, xong nghe cái bài nhạc mọi người muốn nhảy theo, mọi người nhảy cùng nhau, vui cùng nhau, giải trí cùng nhau, có thời gian vui vẻ với nhau, thì rõ ràng là bài nhạc đấy nó có giá trị rồi. Đó, thì khi mà mọi người nói đến nhạc rap thì em sẽ không rõ là văn hóa rap nó cụ thể định nghĩa của nó là như thế nào, nhưng mà theo như em cảm nhận thì mọi người đang không thích những cái bài mà mọi người nghĩ là nó vô nghĩa này, hay là mọi người cho rằng nó không có giá trị. Thì để nói về giá trị thì em nghĩ là nó có giá trị. Nếu mà có nhiều người thích là nó có giá trị rồi, vì nó làm cho mọi người vui, nó làm cho nhiều người vui, nó làm cho giải trí. Các bạn ấy nghe xong bài đấy, các bạn bắt đầu ngồi bàn tán với nhau, nói mấy cái câu đấy xong cười với nhau, thì như thế là nó có giá trị rồi. Đó, hay là về mặt nghĩa thì nhiều người họ không hiểu, nhưng mà vì họ không ở trong văn hóa, nên là họ mới không hiểu, chứ không phải vì nó không có nghĩa nên mọi người mới không hiểu. Thì nó là hai thứ hoàn toàn khác nhau. Thì cái nhạc em viết là nó có rất nhiều lyric, nó chỉ viết cho cộng đồng, kiểu bạn ở trong văn hóa thì bạn mới hiểu. Sẽ hiểu cái đó. Kiểu if you know you know. Còn nếu mà bạn không trong đấy thì bạn sẽ không hiểu, và bạn sẽ rất là thắc mắc là tại sao nó lại như thế. Đấy, thì đa số những người đấy họ lại cho nó là vô nghĩa, và sau đó lại suy ra là nó không có giá trị. Đúng. Đó, thì em nghĩ là nó tùy từng trường hợp. Nói chung là tất cả chúng ta cũng cần có những ngày xàm một tí, đúng không? Đúng rồi. Anh nhớ một cái bài mà anh rất là thích của Logi là bài Không Thích. Thì trong bài đó thì cũng có là một người cũng làm nội dung và cũng làm sáng tạo, thì thực ra là có rất là nhiều câu trong đó mà anh rất là đồng cảm. Ví dụ như là ngay cả những người thông minh nhất thì cũng có những ngày muốn vứt não đi. Và tất cả chúng ta thì đều có những khoảnh khắc rất là dở hơi. Thì tại sao chúng ta lại không có trân trọng cái sự dở hơi đó? Tại vì cái sự dở hơi đó nó tốt, nó tốt. Một vài lúc nó sẽ tốt cho mình, nó cho mình được làm mình, nó cho mình được giải trí, nó cho mình được thoải mái là với con người của mình. Thì anh thấy cái ý kiến đó rất là thú vị, và thực ra cái bài đó anh nghe lần đầu tiên anh nghe anh khóc nhẹ. Tại vì cái lúc đó là cái lúc mình cũng đang đối diện với khá là nhiều áp lực ở trong cái việc sáng tạo của mình. Thì rõ ràng là cái chất của Logi nó rất đa dạng, và nó thành công vì nó đa dạng. Mọi người luôn luôn trông đợi một cái sản phẩm mới của Logi, anh nghĩ vậy. Đến nhất là anh rất trông đợi để xem coi là lần này Logi sẽ làm cái gì. Thì không biết cái đó nó có trở thành một cái áp lực với Logi hay không. Thậm chí cái áp lực đó nó có thể là mình thấy mình tách biệt với những người khác. Tức là mình gần như mình cứ luôn luôn mình đi một bên. Thì không biết là Logi có cảm thấy cái áp lực đó không? Nếu mà để áp lực về sự tách biệt thì em không có vấn đề gì về cái đấy. Vì như em nói từ đầu, tình em là em thích không gian riêng. Đó, thì nếu mà em có không gian riêng là em vui rồi, em được làm thứ em thích, có người nghe nhạc của em, thế là vui lắm rồi, thỏa mãn rồi. Còn áp lực về cái việc mà ra sản phẩm mỗi bài nó phải khác nhau một cái thì em đồng ý là nó có áp lực rất là lớn. Nhưng mà áp lực này nó lại đi cùng với nhiều cảm giác khác mà nó tích cực, như kiểu ví dụ cảm giác về sự hồi hộp này, sự thích thú, kiểu không biết là bài này kiểu Việt Nam chưa có ai làm bao giờ, không biết lúc nó ra nó sẽ như thế nào nhỉ, kiểu thật là cool khi mình kiểu được thấy cái sản phẩm đấy ở phiên bản tiếng Việt. Kiểu như thế thì nó cũng có những cái cảm xúc tích cực mà nó đi cùng. Em nghĩ như thế thì nó là cuộc sống bình thường rồi. Trong cuộc sống thì ai chả có lúc này lúc kia, nên là nếu mà mình có áp lực thì mình xử lý với áp lực thôi. Chứ còn tại vì mình đổi lấy áp lực để mình lấy tích cực mà.
Đổi áp lực lấy tích cực. Ok, thì một cái khía cạnh khác mà anh thấy thôi, thì cái này có vẻ là cũng hơi đồng cảm với nhau, đó là trong những cái câu rap thì đôi khi mình sẽ có, giống như hồi nãy Logi nói là cái văn hóa rap ngay cả từ Mỹ luôn, thì mình đặt cái tôi khá là cao. Và cái đó nó có thể sẽ không quá quen thuộc với văn hóa Á Đông. Mình khiêm tốn. thì có những cái câu rap giống như là, ok, Uy sẽ đọc từ đây, nhưng mà có những câu rap của Logi mà Uy cũng nhớ, ví dụ như là tao chả làm gì, trend tự ra một đống, 10 năm sau tao sẽ cứu rap game. Ví dụ như thế, thì những cái câu nó rất là mạnh và nó rất là khẳng định bản thân như thế. Thì có bao giờ là Logi nghĩ là những cái lời phát biểu đó nó có thể ảnh hưởng tới mình, như là mọi người xem mình là một người cao ngạo, hay là khó tiếp cận, hay là có khi nào Logi nghĩ là những cái phát biểu đó không thực sự đại diện mình hay không? Xem nào. Ý thứ nhất là nếu mà mọi người sẽ có thể bị nhầm lẫn kiểu cái việc em rap đấy là em có ý đấy thật, và em là một nhân vật kiểu cao ngạo các thứ, thì ok, không sao cả, tại vì mình là người làm nghệ thuật. Khi mình làm nghệ thuật thì mình phải đẩy cái tôi của mình, thì nếu mà mọi người hiểu nhầm thì phải chấp nhận thôi. Tại vì từ trước đến giờ nghệ thuật nó luôn là như thế mà, có ai hiểu được hết ý mình đâu. Đó. Với cả hồi xưa em có đọc ở trong một cái tạp chí, em đọc tình cờ của mẹ em. Em chả nhớ tạp chí đấy là gì, và em cũng chả nhớ là cái bài viết đấy là viết về ông nào. Em chỉ nhớ là viết về một ông đạo diễn người Việt. Thì hình như bác ấy có cái quote ở đấy ghi là khi tôi làm nghệ thuật, tôi để cái tôi của tôi lên cao nhất có thể, nhưng khi ra cuộc sống thì tôi là một người bình thường. Thì lúc đấy em đọc em cũng chả hiểu gì, nhưng mà về sau lúc mà mình bắt đầu làm hip hop và mình bắt đầu quan sát là thường thấy hip hop họ như này, nhưng mà lúc mà họ ngoài đời họ cũng bình thường, thì mới nhận ra hóa ra nghệ thuật nó là kiểu như vậy. Đúng. Đó. Và em thấy hip hop nó cũng có rất nhiều điểm chung với cái câu nói đấy này. Và thứ hai là hip hop lại có rất nhiều điểm chung với tinh thần thể thao. Tại vì ở trong hip hop đó là một văn hóa rất là cạnh tranh. Mọi người ở trong nhạc luôn luôn thể hiện là tao giỏi này, tao khủng, tao giỏi hơn mày, tao căng hơn mày, tao có lối đi riêng, tao khác biệt, kiểu như thế. Nhưng mà đấy là nó chỉ đơn giản là cái thể loại văn hóa thôi. Có nghĩa là khi mà mình bước vào văn hóa đấy thì mình sẽ làm như thế vì nó là văn hóa, và mình vui khi mình được ở trong văn hóa đấy. Nhưng mà sau khi mà mình xong xuôi những cái bài nhạc của mình và mình đi ra ngoài thì mình lại là người bình thường. Có nghĩa là nếu mà bây giờ em có khoe là em giỏi hơn bạn này bạn kia, và bạn ấy cũng muốn cạnh tranh, cũng muốn ví dụ như là so view xem là nhạc của ai nhiều view hơn, nhiều người nghe hơn, ai nhiều fan hơn, nhạc của ai gu hơn các thứ, thì ok, em sẵn sàng cạnh tranh với bạn ấy và sẵn sàng chỉ thẳng mặt là nhạc tao hay hơn. Nhưng mà đến lúc mà ra ngoài đời mà gặp nhau mà kiểu có ngồi trà đá thì em sẽ sẵn sàng kiểu nói chuyện như một người bạn bình thường, và em sẽ sẵn sàng kiểu tranh luận là làm thế nào nhạc hay hơn. Em sẽ góp ý cho bạn ấy, bạn góp ý cho em nghe, xong mọi người có thể làm nhạc với nhau, vì nó là thể thao mà. Thì cạnh tranh, kiểu sau cuộc cạnh tranh thì đấy là sự công nhận nhau. Thì em nghĩ nó là như thế. Thì chắc là đó cũng là lý do tại sao ở trong cái bài Không Thích thì anh vẫn rất là thích một cái câu của Logi, đó là mày có thể ghét Logi khi nhạc tao quá mới, nhưng đố mày ghét được Nguyễn Hoàng Long khi gặp tao ngoài đời. Nó cũng là một phần đại diện cho cái ý nghĩ đó, đúng không? Đúng rồi, câu này nó là sự thật luôn. Thì như mọi người đang nghe thì trời bắt đầu mưa rồi, chuyến xe hơi bão táp một chút, cho nên sẽ có một chút xíu âm thanh mưa buồn để mọi người relax, mọi người bình tĩnh và mọi người thiền theo hay gì đấy nếu mọi người muốn. Lê cực ấm trong mưa. 24 tiếng. Ok, và đây cũng là một người đang cảm, cho nên giọng hơi trầy chút xíu, mọi người thông cảm. Thì không biết là với những cái sự cá tính của Logi, thì có khi nào mà Logi cảm thấy là mình có những cái lợi thế với những cái tuyên ngôn đó, những cái cá tính đó, nhưng đôi khi nó cũng có những bất lợi hay không? Có cái track nào, một cái bài nào của Logi mà mình từng ra và trong đó nó có một cái câu gì đấy, hay là một cái tuyên ngôn nào đấy mà đến thời điểm này thì Logi thấy nó không còn đúng với mình nữa, hoặc là hơi hối hận? Em suy nghĩ. Em nghĩ là không. Okay. Không, tại vì kiểu nhạc mình làm ra nó như đứa con tinh thần. Mình đẻ con ra, mình không thể ghét con mình được. Okay. Em còn tự hào con em từng đứa một.
Em rất là thích những gì mình đã làm ra. Có thể là nhạc em làm ra em không bao giờ nghe lại nhạc của em, tại vì em làm nó quá lâu. Nhưng mà đó, kiểu khi mà mình nhìn lại những cái gì mình đã bỏ công ra mình làm ở trong đấy thì mình thấy nó đều có những cái chất xám mà mình đã kiểu bỏ ra rất nhiều để nghĩ được ra nó, nên em rất là tự hào về nó. Ok. Vậy thì nếu mà nói về ý kiến của khán giả thì sao? Có bao giờ có một cái sản phẩm nào của Logi khi mà ra mắt xong thì mình lại nhận được khá là nhiều cái phản ứng trái chiều, có thể là không tốt hoặc có thể là không đồng ý với cái thứ mình đang làm, thì không biết là Logi tiếp nhận những cái ý kiến phê bình nó như thế nào? Ý kiến tổng quan của em sẽ là họ không hiểu thì chịu thôi, để làm thế nào đó. Còn về sau nếu mà mình vẫn muốn nói những cái chất liệu đấy mà không muốn gặp rắc rối thì mình sẽ gọi là thiết kế nó lại một tí để nó thân thiện với người ta hơn, cho nó thoải mái, kiểu như vậy. Tại vì mình kiểu em làm sáng tạo nghệ thuật, anh cũng là người làm sáng tạo, anh làm comedy, thì anh cũng đều biết là có những cái joke mà kiểu lúc mà mình nghĩ ra, hay là những cái joke mà mình xem ở trên nước ngoài mình đang học tập ấy, thì sẽ có những cái joke mà nó quá đanh, hay là nó lại hơi ngược lại với văn hóa Á Đông của bên mình. Nhưng mà mình lại rất thích những cái joke đấy, tại vì mình là cái người hiểu cái nghệ thuật đấy. Đó thì em cũng vậy, có những cái câu lyric của rapper bên Mỹ kiểu em rất là thích, và em rất muốn làm cái dạng kiểu như thế nhưng phiên bản Việt Nam chẳng hạn. Và em sẽ rất hứng thú với việc là liệu cái này mà làm một phiên bản Việt Nam với văn hóa của Việt Nam nghe nó sẽ kiểu rất là thú vị ấy, nghe nó là một kiểu sự kết hợp mới toanh ấy. Đấy thì em cũng rất là thích, nhưng mà đồng thời em cũng biết là người ta sẽ không quen với cái đấy, và người ta sẽ cảm thấy bị khó chịu, kiểu tại sao người này lại nói như thế, hay tại sao người này lại rap những cái câu như thế. Đấy thì lúc đấy mình cũng phải chấp nhận thôi, kiểu họ không phải là nghệ sĩ, họ không phải là người làm sáng tạo, thì họ cũng sẽ không hiểu được những cái lựa chọn mình đưa ra. Đồng thời là trong cuộc sống họ phải lo rất nhiều thứ, họ không có thời gian để đi phân tích là tại sao mình làm thế, hay là đi tìm hiểu là những cái gì mình nói mình đang dựa vào đâu cả. Nên là nếu người ta không hiểu, người ta phản đối thì chịu thôi, mình tự thiết kế lại một tí cho nó hợp người ta cũng được. Nói chung đâu đó nó vẫn phải có một cái niềm tin từ phía mình là mình là người tìm hiểu. Mình biết khá rõ là mình phải biết khá rõ là những lựa chọn của mình chọn để làm gì, đúng không? Thì ok, Uy đang tự hỏi là không biết cái quá trình mà Logi bắt đầu thử nghiệm với âm nhạc nói chung, thì có đến một cái thời điểm nào mà Logi thử nghiệm đủ và mới bắt đầu đặt được một cái định nghĩa trong đầu là ok, bây giờ nhạc tôi biết nó là gì rồi, tôi định nghĩa được trong đầu đó là gì. Tại mình sẽ trải qua rất là nhiều ngày thử nghiệm, cho đến khi đến được cái ngày đó thì nó là cái ngày nào, và có cái bài nào đó là cái định nghĩa của cái lúc đó hay không, cái cột mốc đó hay không? Em không có cột mốc rõ ràng, nó đến rất là từ từ, nó đến từ trước khi cả em nổi. Là kiểu trong lúc em viết nhạc em chỉ thử viết ra theo cái kiểu này, nhưng mà em thấy giống người này người kia quá, nên là em thấy nó đang không hẳn là cái mà mình thích. Xong em sẽ ngồi nghĩ rất kỹ là thế thì mình thích như thế nào, và em cũng đã mất thời gian rất lâu là thế thì mình thích viết lyric của mình, chất liệu của mình thích là cái gì nhỉ. Thì sau đấy thì em thử những cái mà em hay tiếp xúc được nhiều nhất, những cái mà em hay để ý về mặt gọi là văn hóa của chỗ em sống nhất. Thì lúc đấy em mới nhận ra là hóa ra mình hợp với cái kiểu này. Nhưng mà nó chính xác là bài nào thì em không thể nhớ nổi, tại vì em đã viết như thế ngay từ những bài đầu tiên rồi. Có một cái bài nào mà nó là một sự tình cờ không? Mình khám phá ra một cái kiểu nhạc nào đó khá là bất ngờ, mình cũng không biết tại sao mình tìm ra cái đó, nhưng mà khi mình tìm ra mình thấy nó rất là thú vị. Nhiều quá không nhớ. Đúng bài. Tại vì không biết Logi như thế nào, nhưng mà đối với anh thì lâu lâu sẽ có một số cái sản phẩm sáng tạo của mình thì mình cày rất lâu để nó xuất hiện. Nhưng lâu lâu có những thứ mà tự nhiên có một cái ý tưởng gì đó nó rơi vào đầu, cái mình có thể ngồi làm trong 1 tiếng 1 tiếng rưỡi và nó ra hết tất cả mọi thứ luôn. Giống như là mình được tặng. Thì Uy không biết là có cái trải nghiệm đó không? Đúng rồi. Thế thì em hiểu ý anh. Bài ok. Vậy hả? Bài đó mình viết bao lâu? Bài đấy em viết trong chắc 2 ngày. Ok. Bài đấy đúng là nó chưa bao giờ nó nằm trong đầu em cả. Tại vì bình thường là nếu mà em nghe một cái beat thì em sẽ ra ý tưởng là cái hook của mình nghe nó sẽ kiểu như thế này, xong verse vào thì mình sẽ nói về cái này, hay là mình rap cái flow delivery các thứ như thế này.
Nhưng mà bài đấy lúc đấy là em chỉ nghe beat và em thấy beat hay thôi, thì em cứ như thế này. Thì một hôm em đang ngồi ở nhà em bật cái beat đấy chơi, thì em cũng thử freestyle xem, xong em cứ kiểu lấy đà ấy. Cái beat nó sắp vào và em biết là khi mà drop xuống thì cái beat đấy nghe rất là hay. Em cứ kiểu ok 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 kiểu ok, xong một lúc sau kiểu ố vãi. Hay là hóa ra lặp lại kiểu ok đấy nghe rất là hay. Đúng. Thế là em viết ra đúng khoảng 8 câu hook đầu tiên đấy. Xong em mang ra cho người yêu em, cho Dương Phin nghe. Dương Phin bảo hay thế. Cảm giác lúc đó ai dựa mình. Ok, rồi thì không biết là đến thời điểm này, khi mà đã có rất nhiều trải nghiệm, rất nhiều cái sự thử nghiệm khác nhau với âm nhạc, thì Logi nghĩ thế nào về, gọi là tạm dùng cái từ là cái trình ở trong nghệ thuật. Tại vì chúng ta biết thì mình nói về nghệ thuật thì nó vẫn có cái sự chủ quan nhất định của nó, nhưng cái yếu tố rất khách quan đó là trình độ và cái skill, gọi là cái skill. Ví dụ như trong rap thì mình sẽ có cái khả năng đi vần, cái khả năng đi flow, cái khả năng gọi là nói chung là biến hóa từ ngữ rồi bắt được nhịp rồi các kiểu như thế. Thì cái này nó có thật sự là một thứ cực kỳ quan trọng trong nghệ thuật hay không, hay là đôi khi có những người ta không cần biết quá nhiều, nhưng mà miễn là người ta làm nhạc vẫn có người nghe, vẫn có người enjoy, vẫn người thích là được rồi. Thì không biết là Long suy nghĩ như thế nào? Thứ nhất là em cũng rất là quan trọng trình độ trong nghệ thuật. Thứ hai là em không thể nói về nghệ thuật chung chung được, trừu tượng quá. Em nói cụ thể về rap thôi nhé. Thì trong rap thì thứ nhất là em quan trọng trình độ, và thứ hai đấy là em cảm giác như mọi người đang đánh giá trình độ của một rapper hơi phiến diện. Có nghĩa là mọi người có kiến thức cơ bản rồi, nhưng mà cái kiến thức mà em cảm thấy nó đủ hơn ấy thì có lẽ là chỉ người nào làm nhạc thì người ta mới biết, kiểu như vậy. Tại vì bình thường khi mà người ta nhắc đến đánh giá một thằng rapper đúng không, thì anh sẽ nghe thấy hai keyword đầu tiên là lyric, flow. Đấy, xong còn lại là cái gì thì ta không quan tâm. Đấy, thì trong cái đống mà mọi người đang không quan tâm đấy có một cái nó rất là quan trọng, đấy là musicality. Thì musicality, cái này nó gọi là khả năng cảm nhận âm nhạc. Khả năng cảm nhạc, tư duy âm nhạc gì đó. Em không định nghĩa được chính xác cái này, nhưng mà nếu mà nói về cảm nhạc ấy thì em sẽ áp dụng cái cảm nhạc của em theo cách là khi em nghe bài nhạc đấy thì em phải biết là mình muốn cái flow gì, muốn lyric gì, muốn giọng mình như thế nào, muốn cấu trúc bài đoạn này như thế nào, và từng cái cấu trúc đấy nó có highlight về lyric hay flow không. Có nghĩa là đấy là lên kiểu toàn bộ ý tưởng cho cả bài ấy. Và em thấy như kiểu vì người ta không hiểu được cái đấy nên người ta chỉ soi từng đoạn lyric là từng đoạn flow thôi, thì nó không đủ để đánh giá hết cái khả năng làm nhạc. Mình có thể tập trung vào đánh giá lyric với flow nếu như hai người đang freestyle battle nhau đi chẳng hạn. Nhưng mà nếu mà mình nói về nhạc mà lại còn là nhạc rap thì em nghĩ là đối với em sẽ để chữ nhạc lên đầu tiên. Có nghĩa là nhạc nó phải hay đã, tổng thể cả bài nó phải hay đã, và nó hay bằng những chi tiết của lyric, của flow, của chơi chữ hay là của delivery gì đó. Thì em thấy cái cảm nhạc đối với em là quan trọng nhất. Và từ cái cảm nhạc đấy nó quyết định là cái bài nhạc của mình là có thành công hay không ấy, nó có hay hay không ấy. Đó là do cảm nhạc. Lặp đi lặp lại từ đấy để cho nó trending. Thì em chỉ thấy là công thức bây giờ nó khác so với hồi xưa thôi. Nhưng mà nếu bây giờ mình ghét nó thì bây giờ mình lại thành giống như những cái kiểu người già xong không chịu với cả thời đại mới các thứ. Thì nó lại không nên, kiểu nó chỉ là một sự thay đổi thôi và nó cũng chả khác gì cả. Vậy thì có một cái phần trăm nào mà Logi sẽ quan tâm đến những từ khóa nó đang trending, hoặc là những cái sự kiện gì đó nó đang nổi bật để mà mình đưa vào âm nhạc của mình, hay là Logi nghĩ là thuần túy âm nhạc của mình chỉ nên là mình nghĩ cái gì thì mình sẽ thực hiện cái đó, bất kể nó có đang trending, cái vấn đề đó có ai đang quan tâm hay không, tại vì mình sẽ quan tâm đến cái việc là cái sản phẩm đó nó tồn tại dài lâu hơn. Thì anh là em muốn bắt trend nhiều hơn hay là cứ làm nhạc của mình nhiều hơn thì có một phần trăm nào ở giữa cũng được. Đây là một cái sự khác biệt giữa hai cái khái niệm đấy ấy. Đấy là em làm nhạc của em nhưng mà nó tự thành trending ấy. Thì nó khác. Có nghĩa là ví dụ như là dịch Covid lên thì anh thấy bài rap của em chả bao giờ nhắc đến Covid làm gì cả. Đấy thì em không bắt trend kiểu trực tiếp như thế. Và em cũng không làm những bài nào mà
mà kiểu nó lại không lên trend là đâm ra mình cũng chả biết như nào. Chả biết, tự nhiên nó lên thôi chứ đâu biết. Vì là những cái thứ mà em thấy là nó đang lên trend từ nhạc của em ấy thì nó có thể là những thứ mà em hay nói chuyện với bạn bè của em, xong em thấy cái đấy nghe nó vui ấy thì em cho nó vào nhạc. Nhưng mà vì mọi người cũng thấy nó vui thì nó lại thành trend. Chứ em không có ý là cái này sẽ thành trend ấy. Như kiểu em gặp bạn em thì em sẽ kiểu quá tuyệt vời, wonderful. Ở đấy thì em nhét vào nhạc rap thôi, tại vì đó là tính cách của mình. Nhạc thì phải rõ tính cách. Đấy, nó lên trend hay không thì mình không biết. Ok. Uy định hỏi là những dự định sắp tới của Logi là gì, nhưng mà thực ra Uy cũng biết một chuyện là gần như tháng nào Logi cũng sẽ cho ra một cái gì đó mới. Đúng không? Thì chắc một câu hỏi khác đi, thì cái áp lực mà tháng nào cũng ra một thứ gì đó mới và luôn luôn phải nặng đầu như thế, nó có làm cho Logi cảm thấy là chết rồi, đến một lúc lỡ mình không có cái gì thì sao? Có không? Nó có cảm giác áp lực, nhưng mà cái câu hỏi đặt cho bản thân thì không phải cái câu anh vừa nói, mà là câu là có nhiều ý tưởng quá nhưng mà không muốn làm thêm một cái gì nữa. Tại vì mình kiệt sức rồi, burnout rồi. Thì giải pháp của em cho cái đấy là em sẽ, trong cái thời gian làm việc của em thì em sẽ làm luôn một vài sản phẩm để em up vào thời gian em đang nghỉ. Thì nói chung là mình dồn việc để mình được nghỉ ấy. Thì ví dụ như là tháng này thực ra là cũng là tháng cũng nghỉ ngơi của em một tí này, là nghỉ hơn những tháng trước nhiều lắm rồi. Nhưng mà vẫn có nhạc, tại vì mình đã làm những bài đấy từ những tháng trước. Và những tháng trước cũng có những cái bài mà làm vào đúng mấy tháng đấy thì mình làm cả hai bài cùng một lúc. Như vậy. Thì rõ ràng đây là một cái thứ mà Logi tạm gọi là nghiện nha. Nghiện làm nhạc, luôn luôn sẽ tìm cách là cách nào đi nữa thì mình vẫn sẽ được làm nhạc, và mình sẽ muốn làm nhạc trong cái lúc mình mệt thì mình đã có nhạc nó được ra rồi. Ok, không bỏ được. Thì đó, đến đây thì chắc là không biết tạnh mưa chưa, nhưng mà chuyến xe của chúng ta cũng đã đi đến hồi kết rồi. Thì chắc là Uy chỉ muốn hỏi một cái câu hỏi cuối cùng. Câu hỏi này nó không có trong kịch bản ở đây, nhưng mà Uy cảm thấy là sau tất cả những cái thứ mà mình đã biết về Logi và rất là nhiều cái tư duy, thì cái cảm xúc của Logi bây giờ với những thứ mình đã làm được, với âm nhạc của mình, với cái cách mà mọi người đang nhìn mình á, thì không biết là Logi đang có cái cảm xúc như thế nào về cái con đường mình đã đi qua. Em thấy vui khi em được làm thứ mình thích, và khi có người nghe nhạc mình. Đấy là một cái vui thứ hai là mình vẫn dành cho mình không gian riêng, vẫn làm việc đầy đủ và vẫn có thời gian để nghỉ ngơi. Áp lực tại vì là phải làm quá nhiều thứ cùng một lúc và phải làm hàng ngày và không có giờ nghỉ cố định. Áp lực thứ hai đấy là từ những người họ không hiểu mình, là họ cũng ví dụ comment công kích mình ở trên mạng. Thì như bình thường thì em sẽ không để ý đến những cái đấy, nhưng mà có những cái thời gian mà kiểu mình áp lực công việc hay là mình buồn vì chuyện cá nhân, thì đấy là lúc mà những cái câu đấy nó làm mình buồn hơn, kiểu như vậy. Thì nó là một dạng áp lực thứ hai đấy. Áp lực thứ ba là phải di chuyển quá nhiều. Em thấy em sợ máy bay lắm rồi ấy. Em chỉ muốn ở Hà Nội chill chill, kiểu cứ ngồi cà phê viết xong lên nhà mix master ngu thôi. Tại vì kiểu em phải bay đi quá nhiều. Mà bay như thế thì kiểu ví dụ như hồi xưa mình bắt đầu công việc của mình mà mình được bay đi, ví dụ bay đi Sài Gòn để làm việc, ôi sự nghiệp của tôi là một em mới. Nhưng đến thời gian này sự nghiệp của tôi xuống đi. Thì chắc là cuối cùng thì Uy xin cảm ơn Logi rất nhiều vì đã bắt một chuyến bay để bay đến đây, để ngồi trên chiếc xe này và đi một cái chuyến đi đến cuối cùng với Uy Lê và Backseat. Thì một lần nữa xin cảm ơn Logi rất nhiều vì những cái chia sẻ của Logi đến với tất cả những khán thính giả đang nghe chương trình Backseat của Vietcetera. Một lần nữa thì Uy xin cảm ơn nhà tài trợ Pizza Hut vì đã tài trợ cho chương trình này. Hy vọng là tất cả những cái suy nghĩ nãy giờ mà Logi gọi là rút hết ruột gan ra để kể cho mọi người, sẽ cho mọi người một cái suy nghĩ gì đấy thú vị, một cái định hướng mới nếu bạn cũng là một người làm sáng tạo, hoặc là một cái sự đồng cảm nhất định với những cái người đang rất là
tâm huyết trong cái việc làm nhạc đến mức mà phải nghĩ về việc làm gấp đôi gấp ba để được nghỉ vài tuần như là Logi. Để một lần nữa là cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã lắng nghe chương trình này. Xin được hẹn gặp lại mọi người ở những cái chương trình tiếp theo với những cái vị khách mời mới. Nếu mọi người có bất kỳ cái ý kiến gì đóng góp cho chương trình, hoặc là mọi người muốn chia sẻ một suy nghĩ gì đấy, thì mọi người luôn có thể comment. Cảm ơn mọi người đã chịu đựng những cơn mưa cũng như là cái giọng rất là khen tiếng của Lê ngày hôm nay. Và hẹn gặp lại mọi người ở những chuyến xe tiếp theo.